Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cài cái bản nhạc chuông dành cho iPhone. Chúng ta chuẩn bị các phần mềm iTunes này vào một cái bản nhạc chuông nhé. Chúng ta bật cái phần mềm iTunes lên này. Rồi chúng ta kết nối vào điện thoại, vào máy tính nhé. Đây, điện thoại của mình đã nhận ở trong phần mềm iTunes này. Phần mềm iTunes này rất là hay, đơn giản. Chúng ta vào web, chúng ta tải một cái bản nhạc chuông nhé. Ví dụ như nhạc chuông Tôn Ngộ Không chẳng hạn. Đây, chúng ta tải du ký này. Chúng ta tải về nhé. Mở cái chương trình ra iTunes này. Đây, chúng ta mở chương trình lên ở chỗ thiết bị nhé. Chúng ta vào thiết bị này, chúng ta vào tải nhạc chuông này, chọn từ iPhone và chọn từ máy tính. Chúng ta tải về máy tính rồi đúng không? Ở chỗ download đúng không? Download, chúng ta tìm cái nhạc chuông vừa tải, tải du ký này. Âm thanh này, nhạc chuông này, đây tay chu ký ở đây, chúng ta thử nhé. Đấy rồi, ok các bạn nhé. Rồi, rất nhanh và đơn giản đúng không các bạn? Các bạn nhớ like, share và comment ở dưới video các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Zile zile, zile zile yoalır gel mile mile, mile mile be maydan pentru tine tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț dar fără